Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn blend màu Hàn Quốc trắng hồng nhẹ nhàng. Đầu tiên các bạn mở stop. Ở đây mình lấy một hình bất kỳ mà mình chụp ở Cỏ Lau quận 2. Hình chụp bởi Nikon D600 và lens 85G tại khẩu f1.8. Đầu tiên các bạn vào filter, chọn camera raw filter. Đầu tiên các bạn muốn chỉnh màu Hàn Quốc, các bạn phải làm hình cho nó tươi lên, rồi chúng ta qua bước thứ hai. Đầu tiên các bạn làm tươi bằng cách là tăng thân vibrant lên, tăng một xíu saturation. Cỏ màu xanh có thể ở một khuê, các bạn có thể tăng cho nó lên một chút xíu cho nó hơi xanh xanh. Có thể tăng shadow độ sáng lên một chút xíu cũng được. Chúng ta mục qua detail, giữ phím atelier kéo mask lấy được lên chính xác nét cho nó, tăng amount lên, radius và detail. Sau đó muốn chỉnh màu Hàn Quốc, các bạn qua thêm HSL grayscale này, các bạn qua saturation giảm độ bão hòa của màu green và màu yellow. Các bạn có thể tăng độ sáng chiếu cho nó đẹp. Có một tone cover, các bạn có thể tăng thêm dark lên cho nó trong hơn chiếu. Và có một basic, tăng contrast lên. Ở thân nhiệt độ màu thêm full chiếu, các bạn giảm sang màu xanh dương. Bây giờ là kết quả trước và sau khi chỉnh sửa. Đây là màu khá là nhẹ nhàng, rất thích hợp cho những ai không thích màu gọi là tươi tắn trong trẻo. Sau đó các bạn nhấn OK. Vậy là đã xong. Ở bài viết sau mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm bằng Lightroom. Cảm ơn các bạn đã theo dõi bài viết.